tôi qua video vừa rồi, hãy bấm nút subscribe ở bên dưới video này để mà khi tôi phát sóng video, bạn là người đầu tiên nhận được video sớm hơn những người khác. Hãy đăng ký nó ngay bây giờ. Nguyễn Đình xin chào các bạn và cảm ơn các bạn đã đăng ký kênh của ông Nguyễn Đình.